xoa bóp bấm huyệt phòng trị bệnh gút. Chào bạn. Đã từ xa xưa, bệnh gút đã được Đông y ghi nhận với cái tên gọi là bệnh thống phong. Theo cách nhìn nhận của Đông y, thống phong là một chứng bệnh gây nên do ngoại tà xâm nhập cơ thể, làm tắc nghẽn kinh lạc, khí huyết ứ trệ tại khớp, gây đau, co duỗi khó khăn. Khi bệnh còn ở giai đoạn đầu thì các chứng đau còn chỉ biểu hiện ở phần cơ biểu, tức phần nông cạn mặt ngoài. Nhưng khi bệnh đã diễn biến nặng và lâu ngày thì bệnh sẽ tác động sâu vào gân xương, gây tổn thương tạng phủ, và vì vậy mà chức năng của khí huyết, tân dịch, rối loạn, ứ trệ. Sự ngưng trệ của khí huyết sẽ dẫn đến sự tắc nghẽn, ứ kết thành các khối, các u, cục. Nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các cơn đau nhức kịch liệt, hành hạ người bệnh ngày đêm. Theo y học hiện đại, các khối u, cục nói trên chính là các hạt, các khối tô phi, hiện tượng điển hình của bệnh gút. Cũng theo y học hiện đại, gút là một bệnh chuyển hóa, đặc trưng là có những đợt viêm khớp cấp và có hiện tượng lắng động các muối natri uric trong các tổ chức, xảy ra do tăng lượng axit uric trong máu. Có nhiều nguyên nhân tăng axit uric máu, trong đó chủ yếu là do ăn nhiều các thực phẩm như thịt có màu đỏ, như thịt bò, trâu, ngựa, dê, tạng phủ động vật và các loại hải sản, làm tăng axit uric máu. Ngoài ra, còn do một số bệnh lý của cơ thể như suy thận, tăng huyết áp, bệnh thận nhiễm độc trì, vân vân, hoặc do các loại thuốc điều trị tăng huyết áp, lao, thuốc giảm đau, vân vân, làm giảm đào thải axit uric trong cơ thể, làm tăng axit uric máu. Để phòng ngừa và điều trị bệnh gút, có rất nhiều biện pháp cũng như phương pháp được khuyên áp dụng cho cả người bệnh cũng như người chưa mắc bệnh mà có nhiều nguy cơ liên quan từ lối sống đến ăn uống, sinh hoạt, tập luyện và nghỉ ngơi, từ các bài y học cổ truyền đến các phương thuốc Tây y hiện đại. Trong số các phương pháp phòng và trị gút không dùng thuốc điển hình, phải nói đến các biện pháp áp dụng các chế độ ăn uống lành mạnh và cân bằng, cung cấp đủ nước và bổ sung các loại vi chất cần thiết cho cơ thể. Đồng thời, duy trì một lối sống lành mạnh và tích cực, tập luyện các bài thể dục phù hợp, đều đặn, thường xuyên, vân vân. Vikudo cũng đã, đang và sẽ trao tặng quý bạn nhiều bài nói chuyện cũng như các bài tập hữu ích, có tác dụng phòng ngừa và điều trị rất có hiệu quả bệnh gút mà không tốn nhiều tiền bạc cũng như công sức. Bạn có thể tìm hiểu và tham khảo thêm trong website của Vikudo. Một số bài liên quan tôi cũng sẽ để link ở phần miêu tả hoặc ở phần bình luận của video này. Trong việc áp dụng các liệu pháp huyệt để phòng và trị bệnh gút, như tôi được biết thì cũng có tới hàng chục huyệt vị cùng với cũng hàng chục bài phòng và trị bệnh gút khác nhau, mà ngay chính bạn cũng có thể dễ dàng tìm thấy nhiều bài với các huyệt như vậy trên các trang mạng. Tuy nhiên, để áp dụng chữa bệnh bằng châm, cứu hay xoa bóp bấm huyệt đối với một chứng bệnh nào đó, thì nếu chỉ duy nhất biết tên của huyệt vị là chưa đủ, mà để việc chữa bệnh có kết quả tốt, người thực hành trước hết phải hiểu ít nhiều về chứng bệnh của mình, đồng thời phải đảm bảo được tất cả các yêu cầu cần thiết như xác định đúng huyệt, tác động lên huyệt đúng cách, phối hợp các huyệt đúng trình tự và hợp lý. Đồng thời cũng phải biết thực hành trong những tư thế của cơ thể và với tâm trạng thích hợp, vân vân. Nói riêng về bệnh gút, tùy theo nhu cầu hiện tại cũng như sự tương tác và phản hồi của quý bạn, chúng tôi sẽ lần lượt trong thời gian tới sẽ phát hành một số bài khác nhau phòng và trị bệnh gút. Sau đây là một bài trong số đó. Hy vọng rằng cùng với việc ý thức được tình trạng sức khỏe của mình và với việc áp dụng tốt các biện pháp phòng và trị bệnh có hiệu quả, từ việc ăn uống đến việc sinh hoạt, lao động, tập luyện và nghỉ ngơi hợp lý, bài tập này sẽ giúp bạn giảm đau và từng bước đẩy lùi được sự phát triển của bệnh tật. Bài tập xoa bóp bấm huyệt phòng và trị bệnh gút. Bệnh gút có thể gây đau đớn lên các đầu khớp xương nằm trên cả tay và chân. Mục tiêu của bài tập này chủ yếu làm giảm tình trạng bệnh gây đau đớn ở hai chân. Để có thể thực hành được bài tập này, bạn phải nắm được tốt vị trí và cách lấy huyệt của 4 huyệt sau: huyệt ủy trung, huyệt độc tỵ, huyệt dương lăng tuyển và huyệt côn lôn. Tư thế thuận lợi nhất cho bài tập này là tư thế ngồi và đứng dựa vào ghế, tùy từng trường hợp. Trước hết, chúng ta cùng thực hành trên huyệt ủy trung. Huyệt ủy trung. Đây là huyệt ủy trung,
Huyệt ủy trung nằm ở giữa hai đường gân ở khoeo chân, ở chính giữa đường chỉ khoeo chân này. Bạn cũng có thể xem lại kỹ hơn về vị trí và cách xác định huyệt ủy trung trong video BL40. Huyệt ủy trung là huyệt thứ 40 nằm trên kinh túc thái dương bàng quang. Theo Đông y, huyệt ủy trung có tác dụng điều trị các chứng đau nhức ở thắt lưng và chân. Huyệt ủy trung rất hay được chỉ định điều trị các chứng bệnh đau thắt lưng, thần kinh tọa, liệt chi dưới và đặc biệt cũng rất có hiệu quả trong việc điều trị các chứng bệnh viêm các khớp chi dưới như khớp gối và cũng như các khớp bàn ngón chân như bệnh gút gây ra. Để tác động lên huyệt ủy trung có hiệu quả, chúng ta có thể áp dụng một số thủ thuật chính, mà trước hết là thủ thuật vỗ lên huyệt. Vỗ là một thủ thuật cũng rất hay được áp dụng phòng và trị nhiều chứng bệnh tật, rất có hiệu quả mà dễ thực hiện trên nhiều huyệt vị khác nhau. Đây, chúng ta có thể vỗ lên huyệt từng chân, hoặc ta ngồi và có thể kê hai bàn chân lên cao và duỗi thẳng chân, rồi vỗ lên hai huyệt ủy trung ở hai bên chân như thế này. Bạn hãy vỗ lên hai huyệt với lực vỗ vừa phải mà không cần quá mạnh. Bàn tay vỗ mềm mại sao cho các ngón tay tác động lên huyệt với lực tác động tích cực và hưng phấn. Hãy vỗ như vậy liên tục trong vòng khoảng 30 đến 60 cái, rồi ngay lập tức xoa lên huyệt. Xoa liên tục trong vòng khoảng 20 đến 30 giây. Xoa với lực vừa phải, đủ gây nên cảm giác ấm nóng cho vùng huyệt vừa được vỗ. Bạn có thể vỗ như vậy rồi xoa như vậy luân phiên nhau vài lần, và như vậy thời gian tổng cộng sẽ kéo dài khoảng từ 3 đến 6 phút trước khi chuyển sang tác động lên các huyệt khác. Tuy nhiên, cũng có thể có nhiều thời điểm sẽ không thích hợp cho bạn áp dụng thủ thuật vỗ lên huyệt nếu bạn cần có sự yên tĩnh, không gây phiền hà cho người khác. Do vậy, trong trường hợp đó, bạn có thể áp dụng các thủ thuật khác tác động lên huyệt ủy trung. Có nhiều cách khác cũng có thể được áp dụng cho huyệt ủy trung. Song để có được hiệu quả tốt nhất trong điều trị bệnh gút ở đây, bạn nên áp dụng thủ thuật nhấn sâu lên huyệt, hay cũng có thể gọi là bấm sâu lên huyệt. Cụ thể, thay vì tác động đồng thời lên hai bên chân như ở thủ thuật vỗ nói trên, ở đây bạn có thể nhấn lên từng huyệt trên mỗi bên chân. Tôi sẽ làm mẫu cho bạn trên chân phải của tôi. Ta đặt ống quyền phải lên một mặt phẳng như mặt ghế như thế này. Phần khoeo chân cùng với huyệt ủy trung sẽ hướng lên trên. Chân nào thì tay ấy. Ở đây, để nhấn lên huyệt ủy trung chân phải, tôi sẽ dùng đầu ngón tay cái của tay phải nhấn lên huyệt như thế này. Ở trong tư thế này, bạn sẽ dễ dàng có được một lực bấm huyệt mạnh như mong muốn. Lực bấm ở đây cần mạnh và sâu. Bạn hãy bấm mạnh lên huyệt ủy trung, đủ gây nên một cảm giác rất đau, đau tới ngưỡng chịu đau của bạn. Bấm đến ngưỡng chịu đau và duy trì nó trong vòng hơn chục giây, tức khoảng 15 đến 20 giây thì sẽ là tốt nhất. Sau đó, bạn liền chuyển ngay sang thủ thuật day nhẹ lên huyệt vừa được tác động, cũng chính bằng đầu ngón tay cái này, trong thời gian liên tục cũng khoảng hơn chục giây. Lặp đi lặp lại việc nhấn sâu với day nhẹ lên huyệt như vậy vài lần, tức kéo dài khoảng vài phút, rồi chuyển sang tác động cho huyệt ủy trung ở chân bên kia, cũng với các thủ thuật và thời gian tương tự. Nào, bây giờ cho dù bạn đã áp dụng thủ thuật nào, vỗ hay bấm huyệt, thì chắc hẳn rằng bạn sẽ có một cảm giác rất đặc biệt, bao gồm cả cảm giác đau do bệnh gút gây nên và cả cảm giác đau kích thích do bấm huyệt. Đây cũng chính là thời điểm thích hợp để bạn tiếp tục tác động lên các huyệt khác có hiệu quả tốt nhất. Sau khi đã tác động lên hai huyệt ủy trung ở cả hai bên khoeo chân như trên, bạn hãy tiếp tục tác động lên huyệt độc tỵ. Huyệt độc tỵ. Đây là huyệt độc tỵ. Huyệt độc tỵ còn có tên gọi khác là huyệt ngoại tất nhãn, là huyệt thứ 35 nằm trên kinh túc dương minh vị. Huyệt độc tỵ nằm ở chỗ lõm dưới cạnh ngoài xương bánh chè như thế này. Bạn cũng có thể xem lại cách xác định và lấy huyệt độc tỵ trong video ST35. Theo Đông y, huyệt độc tỵ có tác dụng sơ phong và chuyên trị các chứng viêm các khớp của chi dưới. Do đó, nó cũng có tác dụng đặc biệt hỗ trợ quá trình làm giảm đau và giảm viêm các chứng viêm do bệnh gút gây nên. Để tác động lên huyệt độc tỵ có hiệu quả để phòng và trị bệnh gút, bạn có thể áp dụng thủ thuật bấm sâu vào huyệt, và ta cũng có thể bấm lên hai huyệt độc tỵ trên hai bên chân đồng thời. Cụ thể, chúng ta có thể ngồi lên ghế rồi duỗi dài hai chân về phía trước. Bạn cũng có thể kê hai bàn chân phía trước lên cao nếu muốn. Sau đó, ta dùng hai đầu ngón tay cái bấm trực tiếp lên hai huyệt độc tỵ như thế này. Ở người bình thường không bệnh,
thì khi bấm lên hai huyệt động tỵ như thế này có thể thấy ít đau. Song nếu là người đang bị đau bởi bệnh gút thì sẽ có thể rất khác. Bạn có thể sẽ thấy rất đau. Do đó, bạn hãy bấm mạnh lên huyệt, bấm gây nên một cảm giác đau nhất có thể dưới ngưỡng chịu đau của bạn. Duy trì lực bấm mạnh lên huyệt như vậy liên tục trong thời gian khoảng 20 đến 30 giây. Sau đó, cũng bằng các đầu ngón tay cái này, bạn hãy day nhẹ lên huyệt liên tục, cũng trong vòng khoảng từ 20 đến 30 giây. Bạn có thể lặp đi lặp lại chu kỳ bấm mạnh và day nhẹ như vậy, xen kẽ và liên tục trong vòng vài phút trước khi chuyển sang huyệt tiếp theo. Bây giờ, sau khi đã tác động lên các huyệt ủy trung và độc tỵ, chúng ta sẽ tiếp tục tác động lên huyệt dương lăng tuyển. Huyệt dương lăng tuyển. Huyệt dương lăng tuyển là huyệt thứ 34 nằm trên kinh túc thiếu dương đẩm. Khi ta ngồi với đầu gối được gập vuông góc một cách tự nhiên như thế này, huyệt dương lăng tuyển nằm ở chỗ lõm phía dưới mặt ngoài khớp gối, ngay trước đầu của xương mắt. Đây là vị trí của huyệt dương lăng tuyển. Bạn cũng có thể xem lại vị trí và cách lấy huyệt dương lăng tuyển trong video GB34. Theo Đông y, huyệt dương lăng tuyển có rất nhiều tác dụng chữa trị rất nhiều chứng bệnh, chẳng hạn như trị chấn phong, cân bằng kinh mạch, trị đau lưng đùi, đau dây thần kinh liên sườn, trị viêm túi mật, trị chứng miệng khô đắng, trị chóng mặt, hoa mắt và trị liệt lửa người, vân vân. Ngoài ra, tác động lên huyệt dương lăng tuyển cũng có thể chữa được bệnh đau sườn ngực, đau hai bên mạn sườn, viêm khớp gối và các chứng đau nhức vì bệnh gút. Để điều trị bệnh gút với huyệt dương lăng tuyển, chúng ta có thể áp dụng thủ thuật day mạnh lên huyệt hay bấm sâu lên huyệt. Với hai đầu ngón tay cái, bạn có thể day lên hai huyệt dương lăng tuyển đồng thời. Ta day lên huyệt như vậy với lực day mạnh đủ gây cảm giác đau đến ngưỡng chịu đau của bạn. Sau khi day mạnh lên huyệt dương lăng tuyển liên tục trong vòng từ 20 đến 30 giây, chúng ta liền chuyển sang thủ thuật day nhẹ lên huyệt, cũng trong vòng từ 20 đến 30 giây. Lặp đi lặp lại việc day mạnh rồi day nhẹ lên huyệt như vậy vài lần, kéo dài khoảng vài phút. Tiện đây, tôi xin nói thêm thông qua việc chữa trị bệnh này cũng là để nói việc bấm huyệt chữa tất cả các chứng bệnh khác. Tôi biết đối với một người bình thường thì dễ nếu bấm mạnh, vì nếu bấm mạnh dù có đau đến mấy cũng không thể bằng cái cảm giác đau mà người bị bệnh gút đang phải chịu đựng. Do đó, nếu bạn ở trong trường hợp này thì hãy hết sức cố gắng chịu đau. Cho dù bây giờ bạn bấm lên huyệt sẽ làm tăng sự đau đớn cho bạn, nhưng ngay sau khi kết thúc buổi bấm huyệt, chắc chắn cơn đau của bạn sẽ thuyên giảm rất nhiều. Tất nhiên, bạn cũng không nên bấm huyệt quá mạnh, vì điều đó sẽ khiến bạn không những phải chịu đau không đáng có, mà còn làm giảm tác dụng chữa bệnh. Tác dụng chữa bệnh khi bấm huyệt là chỉ khi cảm giác đau do bấm huyệt đủ đau nhưng phải có tác dụng kích thích hưng phấn. Nó chỉ có thể kích thích hưng phấn khi cái cảm giác đau ấy còn ở trong ngưỡng chịu đựng thông thường. Còn khi mà bạn bấm quá mạnh, quá đau thì cảm giác hưng phấn nói trên sẽ không còn, mà thay vào đó là những cảm giác không nên có như sự chống chịu, sự ức chế và thậm chí có những sự khủng hoảng sẽ xảy ra một cách hỗn loạn trong các xung thần kinh dẫn truyền một cách vô hướng và mất kiểm soát. Do đó mà sẽ không có hiệu quả chữa bệnh như mong muốn. Nào, bây giờ sau khi kết thúc vài phút cho việc day mạnh và day nhẹ lên huyệt dương lăng tuyển, chúng ta sẽ thực hành bấm huyệt cuối cùng, đó là huyệt côn lôn. Huyệt côn lôn. Huyệt côn lôn cũng có nhiều tên gọi khác như côn luân, hạ côn luân, ngoại khỏa hậu, thượng côn lôn, vân vân. Huyệt côn lôn là huyệt thứ 60 nằm trên kinh túc thái dương bảng quang. Huyệt côn lôn nằm ở vị trí giữa đỉnh mắt cá ngoài và bờ ngoài gân gót. Bạn có thể xem lại vị trí và cách lấy huyệt côn lôn trong video BL60. Theo Đông y, huyệt côn lôn có tác dụng khu phong, thông ngạc, thư cân, hóa thấp, bổ thận và lý huyết. Huyệt côn lôn thường được chỉ định điều trị các chứng bệnh liên quan đến đau lưng, đau thần kinh tọa, liệt chi dưới và đau khớp mắt cá chân. Ngoài ra, huyệt côn lôn cũng thường được chỉ định trị các chứng đau vì bệnh gút. Cách tác động lên huyệt côn lôn để điều trị bệnh gút có hiệu quả tốt nhất có lẽ là bấm sâu lên huyệt, giống như việc bấm huyệt ủy trung vừa rồi. Cụ thể, bạn có thể áp dụng thủ thuật bấm sâu lên huyệt côn lôn trên từng chân
Ở đây tôi thực hành cùng bạn trên chân phải của tôi. Bạn hãy để chân lên mặt ghế như thế này, hướng huyệt côn lôn lên trên. Ta dùng đầu ngón tay cái bấm trực tiếp lên huyệt côn lôn như thế này. Hãy bấm mạnh lên huyệt, gây nên cảm giác đau dưới ngưỡng chịu đau của bạn. Bấm mạnh liên tục lên huyệt côn lôn như vậy trong vòng khoảng 20 đến 30 giây. Sau đó, ta liền chuyển sang thủ thuật day nhẹ lên huyệt, cũng bằng đầu ngón tay cái và cũng trong khoảng thời gian 20 đến 30 giây. Ta lặp lại các thủ thuật bấm mạnh và day nhẹ lên huyệt côn lôn như vậy vài lần nữa trước khi chuyển sang tác động lên huyệt côn lôn của chân kia, cũng với các thủ thuật bấm, day và cũng với thời gian tương tự. Như vậy, chúng ta đã hoàn thành một bài thực hành bấm huyệt phòng và trị bệnh gút với các chứng đau chủ yếu ở chân. Bạn hãy thực hành bài tập này ít nhất 2 lần mỗi ngày, buổi sáng thức dậy và buổi tối trước giờ đi ngủ. Bạn hãy luyện tập mỗi ngày thêm thành thạo một cách hết sức kiên trì và không nóng vội. Mong rằng cùng với sự cố gắng thực hiện tốt các chỉ dẫn chi tiết và cụ thể của bác sĩ của bạn, bài tập này sẽ góp phần không nhỏ vào việc làm giảm đau đớn, cũng như mỗi ngày một chút đẩy lùi được bệnh tật. Chúc bạn sức khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.